Kính chào quý cô chú. Tôi biết quý cô chú vẫn đang miệt mài tập thể dục 5 lần mỗi tuần, cố gắng ăn đủ 150 gram protein mỗi ngày và chăm chỉ uống viên omega 3 để giảm viêm, với hy vọng xây dựng lại cơ bắp đã mất. Nhưng tôi phải nói điều này, một sự thật có thể làm quý cô chú hơi sốc. Nếu quý cô chú đã 55 tuổi trở lên và quý cô chú bỏ qua 2 chất bổ sung quan trọng cần uống vào ban đêm, thì mọi công sức quý cô chú đang bỏ ra chỉ là lãng phí thời gian. Tôi biết quý cô chú đã được nghe rằng để giảm viêm và xây dựng cơ bắp thì cần omega 3, nhưng tôi xin phép phá vỡ điều đó. 2 chất bổ sung tôi sắp tiết lộ đây không chỉ hiệu quả hơn omega 3, mà chúng còn là chìa khóa duy nhất để quý cô chú chiến thắng chứng giảm khối lượng cơ, sarcopenia, khi tuổi đã cao. Quý cô chú thấy đó, cơ bắp chính là cơ quan chịu trách nhiệm cho việc quý cô chú sống khỏe mạnh bao lâu trên đời. Quý cô chú càng có nhiều khối lượng cơ, quý cô chú càng có cơ hội tốt hơn để chống lại các bệnh liên quan tới tuổi tác. Và đây là bí mật về thời điểm vàng mà ít người nói cho quý cô chú. Cơ bắp của chúng ta chỉ phát triển trong lúc quý cô chú ngủ. Cụ thể, quá trình sửa chữa và tái tạo cơ bắp mạnh mẽ nhất diễn ra khoảng từ 12 giờ đêm đến 2 giờ sáng. Nếu quý cô chú không cung cấp đúng nguyên liệu trong thời điểm quan trọng này, cơ thể quý cô chú sẽ không thể hồi phục được, dù quý cô chú có ăn bao nhiêu protein hay tập nặng đến đâu. Vậy 2 chất bổ sung thay đổi cuộc chơi đó là gì? Tôi sẽ tiết lộ chất bổ sung đầu tiên mà quý cô chú có thể dễ dàng tìm thấy. Sau đó, tôi sẽ nói về chất quan trọng thứ hai mà rất nhiều người trên 55 tuổi đã bỏ qua. Hãy nhớ kỹ điều này. 2 chất này cần phải hoạt động cùng nhau. Nếu quý cô chú chỉ uống một loại, quý cô chú vẫn sẽ tiếp tục mất cơ. Bây giờ, hãy cùng khám phá 2 chất bổ sung bí ẩn giúp quý cô chú xây dựng lại cơ bắp qua đêm. Chất đầu tiên, tôi đã gọi nó là nền tảng của giấc ngủ cơ bắp, đó là magnesium. Nhưng không phải loại nào cũng được, quý cô chú cần tìm magnesium glycinate. Khi quý cô chú uống magnesium glycinate vào ban đêm, nó làm dịu hệ thần kinh và cơ bắp, giúp quý cô chú rơi vào những giai đoạn ngủ sâu hơn. Tại sao giấc ngủ sâu lại quan trọng đến vậy? Chính trong giai đoạn ngủ sâu, cơ thể quý của chú mới giải phóng hormone tăng trưởng. Hormone này là yếu tố thiết yếu cho việc sửa chữa và phục hồi cơ bắp, đặc biệt quan trọng sau tuổi 55 khi việc sản xuất hormone tự nhiên suy giảm. Hơn thế nữa, magnesium glycinate còn là công tắc bật quá trình tổng hợp protein. Nó giúp vận chuyển các axit amin vào tế bào cơ, đảm bảo rằng protein quý cô chú đã ăn trong ngày thực sự được sử dụng để xây dựng lại mô cơ khi quý cô chú ngủ. Nếu không có đủ magnesium, cơ bắp quý cô chú không thể phục hồi hoặc phát triển hiệu quả, bất kể quý cô chú tiêu thụ bao nhiêu protein. Đáng kinh ngạc là, có đến 80% người lớn tuổi bị thiếu magnesium. Các xét nghiệm máu thông thường thậm chí không thể phát hiện ra, vì phần lớn magnesium được lưu trữ trong xương và các mô, chứ không phải trong máu. Thêm vào đó, khả năng hấp thụ magnesium của quý cô chú sau tuổi 50 giảm đi đáng kể do việc sản xuất axit dạ dày giảm theo tuổi. Các nghiên cứu như công bố trên tạp chí Journal of the International Society of Sports Nutrition đã chứng minh rằng việc bổ sung magnesium giúp tăng đáng kể sức mạnh cơ bắp và hiệu suất thể thức ở người lớn tuổi. Các nhà nghiên cứu kết luận, magnesium đóng vai trò quan trọng trong tổng hợp protein cơ bắp, đặc biệt là trong quá trình phục hồi ban đêm. Quý cô chú nên dùng 300 đến 400 mg magnesium glycinate khoảng 30 phút trước khi ngủ, cùng một ly nước nhỏ để có kết quả tối ưu. Nếu magnesium là nền tảng, thì bây giờ là chất bổ sung bị bỏ quên thứ hai, nhưng lại là chất xúc tác cực kỳ mạnh mẽ. Kẽm. Khi quý cô chú uống kẽm vào ban đêm, nó là một việc vô cùng quan trọng, đặc biệt với quý chú trên 55 tuổi. Nó thúc đẩy sản xuất testosterone trong lúc ngủ. Testosterone là hormone then chốt cho việc sửa chữa và phát triển cơ bắp. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Kẽm còn là vị chỉ huy. Nó kích hoạt hơn 300 loại enzyme liên quan trực tiếp đến quá trình tổng hợp protein. Nghĩa là, nó giúp cơ thể quý cô chú thực sự chuyển đổi protein quý cô chú đã ăn thành mô cơ. Ngoài ra,
Kẽm còn cải thiện chất lượng giấc ngủ sâu của quý cô chú, dẫn đến việc giải phóng nhiều hormone tăng trưởng hơn để phục hồi cơ bắp nhanh hơn. Nó cũng tăng cường hệ miễn dịch, ngăn chặn sự phân hủy cơ bắp xảy ra khi cơ thể quý cô chú đang phải chống lại tình trạng viêm hoặc bệnh tật. Một nghiên cứu trên American Journal of Clinical Nutrition đã cho thấy rõ ràng, bổ sung kẽm ở người lớn tuổi giúp tăng đáng kể khối lượng cơ nạc và mức testosterone. Các nhà nghiên cứu quan sát thấy những người tham gia dùng kẽm trước khi ngủ đã cải thiện sức mạnh cơ bắp hơn 30% so với nhóm đối chứng. Quý cô chú nên dùng 15 đến 30 mg kẽm, zinc picolate hoặc zinc glycinate khoảng 30 phút trước khi ngủ, tốt nhất là khi bụng đói hoặc ít nhất 2 giờ sau bữa tối. Và đây là điều quý cô chú phải hết sức lưu ý. Tuyệt đối tránh dùng kẽm cùng lúc với các chất bổ sung canxi hoặc sắt, vì chúng cạnh tranh con đường hấp thụ trong ruột, khiến quý cô chú không nhận được lợi ích từ kẽm. Magnesium và kẽm là bộ đôi hoàn hảo để quý cô chú tái tạo cơ bắp trong mơ. Nhưng có một sự thật phũ phàng, cặp đôi này sẽ trở nên hoàn toàn vô dụng nếu quý cô chú phạm phải một sai lầm phổ biến mà hàng ngàn người lớn tuổi đang mắc phải mỗi đêm. Tôi cá rằng quý cô chú đã uống ít nhất một trong 3 chất bổ sung tôi sắp tiết lộ. Nghiêm trọng hơn, việc dùng chúng cùng lúc với magnesium và kẽm thậm chí có thể gây độc hại trong cơ thể quý cô chú. Hàng ngàn người lớn tuổi đang vô tình hủy hoại sự phát triển cơ bắp của họ mỗi đêm chỉ bằng cách nuốt những viên vitamin này mà không hề biết đến tác hại chúng gây ra. Quý cô chú đã sẵn sàng biết 3 chất bổ sung nào đang bí mật phá hủy giấc ngủ sâu và mọi nỗ lực xây dựng cơ của mình chưa? Đây là phần quan trọng nhất tôi muốn quý cô chú lắng nghe thật kỹ. Tôi đã nghiên cứu dinh dưỡng và giúp đỡ nhiều bệnh nhân chiến đấu với tình trạng mất cơ trong nhiều năm, và những gì tôi phát hiện ra đã gây sốc cho chính tôi. Đây là 3 chất bổ sung mà quý cô chú cần phải ngưng dùng vào ban đêm ngay lập tức. 1. Sắt, chất gây rối loạn giấc ngủ sâu. Tôi biết điều này nghe có vẻ sốc. Dù sao thì các bệnh viện và bác sĩ vẫn kê toa sắt cho quý cô chú để chống thiếu máu, mệt mỏi và tăng số lượng hồng cầu. Nhưng sự thật là, khi quý cô chú dùng sắt sai thời điểm, đặc biệt là vào ban đêm, nó sẽ gây rối loạn giấc ngủ bằng cách gây chuột rút dạ dày, buồn nôn và bồn chồn. Đối với người lớn tuổi đang cố gắng xây dựng cơ bắp, đây là một thảm họa. Giấc ngủ sâu không bị gián đoạn chính là lúc cơ thể quý cô chú giải phóng hormone tăng trưởng và sửa chữa mô cơ. Nếu sắt khiến quý cô chú trằn trọc hoặc ngủ không ngon, cơ bắp quý cô chú đơn giản là không thể phục hồi hoặc phát triển dù quý cô chú có tập luyện chăm chỉ hay ăn nhiều protein đến đâu. Uống sắt vào ban đêm không chỉ làm hỏng giấc ngủ mà còn chặn sự hấp thụ của kẽm và magnesium, 2 khoáng chất quan trọng quý cô chú cần để xây dựng cơ bắp qua đêm. Hơn nữa, sắt và canxi cạnh tranh nhau trên cùng con đường hấp thụ. Có nghĩa là nếu quý cô chú uống cả hai vào ban đêm, quý cô chú gần như không nhận được lợi ích của chất nào, chỉ tốn tiền vô ích. Một nghiên cứu trên tạp chí Journal of Clinical Sleep Medicine đã kết luận việc uống bổ sung sắt vào buổi tối làm giảm đáng kể chất lượng giấc ngủ và tăng tình trạng thức giấc ban đêm ở người lớn tuổi. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến sự phục hồi cơ bắp. Tôi có bệnh nhân 62 tuổi, cô ấy đến gặp tôi trong tình trạng vô cùng thất vọng vì vẫn mất cơ dù ăn uống và tập luyện tốt. Khi tôi xem xét các chất bổ sung của cô ấy đang uống sắt ngay trước khi đi ngủ. Tôi đã chuyển sắt của cô ấy sang buổi sáng, dùng cùng bữa ăn có vitamin C để hấp thụ tốt hơn, và dời magnesium cùng kẽm sang ban đêm. Chỉ trong vòng 4 tuần, cô đã ngủ xuyên đêm lần đầu tiên sau nhiều năm, năng lượng tăng vọt, và sau 3 tháng, cô ấy đã tăng được 5 pound khối lượng cơ nàng. Vậy quý cô chú nên dùng sắt khi nào? Sắt hoạt động tốt nhất vào buổi sáng, được hấp thụ hiệu quả hơn khi kết hợp với vitamin C. 2. Vitamin B tổng hợp, nhiên liệu tên lửa gây mất ngủ. Tôi biết vitamin B được khuyên dùng cho năng lượng, sức khỏe thần kinh và trao đổi chất. Nhưng sự thật là, khi quý cô chú dùng vitamin B tổng hợp sai thời điểm, đặc biệt là vào ban đêm, chúng sẽ kích thích quá mức hệ thần kinh của quý cô chú, giữ quý cô chú tỉnh táo và cảnh giác. Vitamin B,
nhất là B12 và B6, giống như nhiên liệu tên lửa cho não và quá trình trao đổi chất của quý cô chú. Đối với người lớn tuổi muốn xây dựng cơ bắp, dùng chúng vào ban đêm là đang tự phá hoại kết quả của mình. Chúng ngăn quý cô chú đạt đến giai đoạn ngủ sâu, nơi quá trình sửa chữa và phát triển cơ bắp diễn ra. Không có giấc ngủ sâu, cơ thể quý cô chú không thể sản xuất đủ hormone tăng trưởng, và thay vì được xây dựng, cơ bắp quý cô chú sẽ bị phá vỡ. Uống vitamin B vào ban đêm giống như uống 3 tách cà phê trước khi đi ngủ. Nó cướp đi chu kỳ ngủ tự nhiên của quý cô chú và khiến quý cô chú trằn trọc. Một nghiên cứu trên tạp chí Journal of Clinical Sleep Medicine đã ghi nhận những người tham gia dùng vitamin B tổng hợp vào buổi tối đã bị trì hoãn đáng kể thời gian bắt đầu ngủ và giảm giấc ngủ REM. Các nhà nghiên cứu lưu ý điều này làm gián đoạn nhịp sinh học tự nhiên và dẫn đến các dấu hiệu phục hồi cơ bắp kém hơn vào ngày hôm sau. Ông chú 68 tuổi, một cựu vận động viên, đã đến gặp tôi trong tuyệt vọng để lấy lại khối cơ bị mất. Ông chú làm mọi thứ đúng, nhưng lúc nào trông cũng kiệt sức. Ông chú tiết lộ rằng ông chú uống vitamin B tổng hợp ngay trước khi đi ngủ, nghĩ rằng nó sẽ giúp cơ thể phục hồi qua đêm. Tôi ngay lập tức bảo ông chú chuyển sang dùng buổi sáng. Chỉ trong vòng 2 tuần, ông chú gọi lại cho tôi, kinh ngạc, ông chú cuối cùng đã ngủ ngon xuyên đêm. Sau 6 tuần, các chỉ số khối lượng cơ bắp và sức mạnh của ông chú đều cải thiện. Vậy quý cô chú nên dùng vitamin B khi nào? Chúng hoạt động tốt nhất vào buổi sáng, giúp chuyển hóa thức ăn thành năng lượng cho cả ngày. 3. Canxi liều cao mà không có magnesium. Nỗi ám ảnh, vôi hóa. Chất bổ sung thứ 3 này sẽ gây sốc nhất, vì canxi là chất được khuyên dùng nhiều nhất cho người lớn tuổi để chống loãng xương và gãy xương. Tôi biết quý cô chú uống canxi hàng ngày để giữ cho bộ xương chắc khỏe khi về già. Nhưng thực tế là, khi quý cô chú dùng canxi liều cao vào ban đêm mà không có magnesium, nó sẽ chặn sự hấp thụ của magnesium và gây cứng cơ, chuột rút sâu. Đây chính là cơn ác mộng đối với việc xây dựng cơ bắp. Canxi, nếu không có đủ magnesium, sẽ không đi vào xương mà lắng động trong các mô mềm và cơ bắp. Thay vì xây dựng xương và cơ bắp chắc khỏe, quý cô chú đang theo đúng nghĩa đen vôi hóa thương mô cơ bắp của mình, khiến chúng bị co cứng lại như bê tông. Canxi và magnesium cạnh tranh trực tiếp để được hấp thụ trong ruột. Nếu quý cô chú uống canxi liều cao một mình vào ban đêm, quý cô chú sẽ không nhận được cả hai. Và điều kinh hoàng hơn mà hầu hết mọi người không biết, không có đủ magnesium, canxi sẽ trôi nổi tự do trong máu và lắng động trong các động mạch, các khớp và mô cơ thay vì vào xương. Điều này gây cứng động mạch, đau khớp và yếu cơ. Một nghiên cứu đăng trên tạp chí American Journal of Clinical Nutrition đã phát hiện việc tiêu thụ canxi cao mà không có đủ magnesium dẫn đến gia tăng vôi hóa động mạch và giảm chức năng cơ bắp ở người lớn tuổi. Bà cô 71 tuổi than vãn về tình trạng chuột rút cơ bắp và yếu cơ liên tục. Cô ấy không hiểu tại sao lại yếu đi dù uống 1.200mg canxi mỗi đêm theo lời khuyên của bác sĩ. Khi tôi kiểm tra, mức magnesium của cô ấy thấp đến mức nguy hiểm. Tôi ngay lập tức ngưng canxi ban đêm, chuyển sang dùng magnesium Gillette vào ban đêm và cho cô ấy dùng canxi liều nhỏ hơn trong bữa ăn ban ngày. Chỉ trong vòng 3 tuần, chứng chuột rút cơ bắp của cô biến mất hoàn toàn. Sau 2 tháng, cô ấy cảm thấy khỏe hơn, linh hoạt hơn và thậm chí còn bắt đầu làm vườn trở lại, điều mà cô ấy đã không thể làm được trong nhiều năm. Vậy quý cô chú nên dùng canxi như thế nào? Canxi hoạt động tốt hơn khi được chia thành các liều nhỏ hơn, dùng cùng bữa ăn trong ngày và phải được cân bằng với magnesium theo tỷ lệ 2:1. Quý cô chú thân mến, tôi hy vọng những kiến thức tôi vừa chia sẻ đã mở ra một hướng đi hoàn toàn mới cho quý cô chú trong hành trình xây dựng lại cơ bắp. Chúng ta đã cùng nhau khám phá ra rằng việc chỉ tập trung vào protein, tập thể dục hay omega 3 là không đủ. Chìa khóa thực sự nằm ở việc tối ưu hóa chu kỳ ngủ sâu từ 12 giờ đêm đến 2 giờ sáng bằng bộ đôi hoàn hảo magnesium glycinate và kẽm picolinate glycinate. Quan trọng hơn, quý cô chú đã biết cách tránh xa 3 kẻ phá hoại thầm lặng vào ban đêm: sắt, vitamin B tổng hợp và canxi liều cao đơn lẻ, vì chúng không chỉ phá hủy giấc ngủ sâu mà còn chặn đứng sự hấp thụ của magnesium và kẽm. Cuối cùng, tôi muốn nghe ý kiến của quý cô chú. Quý cô chú đã vô tình dùng chất bổ sung nào vào ban đêm mà tôi vừa tiết lộ?
Hãy chia sẻ kinh nghiệm của quý cô chú trong phần bình luận bên dưới. Tôi đọc từng bình luận một và thực sự muốn nghe câu chuyện của quý cô chú. Nếu quý cô chú thấy video này hữu ích, hãy nhớ nhấn thích, tức là like, để lan tỏa kiến thức quan trọng này đến nhiều người lớn tuổi khác. Xin chân thành cảm ơn quý cô chú đã theo dõi. Hẹn gặp lại quý cô chú vào ngày mai.